kính chào tất cả các bạn. Rất vui được gặp lại các bạn trong video của mình hôm nay. Video hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn về cấu tạo cũng như nguyên lý làm việc của con đội thủy lực. Con đội thủy lực được sử dụng phổ biến trong việc cần sử dụng lực nâng lớn, chẳng hạn như nâng gầm xe ô tô để thay thế bánh xe, vân vân. Về nguyên tắc hoạt động, con đội thủy lực hoạt động dựa vào nguyên lý Pascal. Đó là chất lỏng khi đựng trong một bình kính thì có khả năng truyền nguyên vẹn độ tăng áp suất đến mọi nơi trong lòng của nó. Về cấu tạo thì con đội thủy lực gồm 2 xi lanh có tiết diện khác nhau, được thông với nhau ở đáy. Xi lanh có tiết diện nhỏ, có chứa piston bên trong, dùng để bơm chất lỏng, gọi là xi lanh bơm. Còn xi lanh có tiết diện lớn để chứa piston nâng các vật nặng, gọi là xi lanh tải. Trong hai xi lanh này chứa đầy dầu. Khi chúng ta tác dụng lên piston nhỏ, piston bơm, một lực là F thì sẽ gây ra một cái áp suất là P bằng F chia S lên dầu. Và áp suất này sẽ được dầu truyền nguyên vẹn sang piston tải. Và vì piston tải có diện tích lớn hơn nên lực tác dụng lên piston tải cũng lớn hơn, theo công thức là F bằng B nhân với S. Như vậy chúng ta chỉ cần tác dụng một lực nhỏ lên piston bơm thì có thể tạo ra một lực nâng lớn hơn nhiều lần so với lực của chúng ta tác dụng. Nhờ vậy mà con đội có thể nâng được các vật có khối lượng rất lớn. Ở đường ống nối giữa hai xi lanh này, người ta bố trí van một chiều, sao cho chỉ cho dầu đi từ xi lanh bơm sang xi lanh tải mà không cho đi theo chiều ngược lại. Ngoài ra người ta còn bố trí thêm một khoang chứa dầu nhằm cung cấp dầu để xi lanh bơm tiếp tục bơm dầu vào xi lanh tải ở những lần bơm tiếp theo. Khoang chứa dầu thường là cái phần bao xung quanh cái xi lanh tải để làm giảm kích thước của con đội. Có một đường ống nối giữa khoang chứa dầu và xi lanh bơm, và trên đường ống này người ta cũng bố trí van một chiều, sao cho dầu chỉ đi theo chiều từ khoang chứa dầu sang xi lanh bơm mà không cho đi theo chiều ngược lại. Vậy quá trình nâng piston tải của con đội thực hiện khi chúng ta tác dụng lực đẩy piston bơm xuống. Lúc này dầu sẽ bị ép chảy vào xi lanh tải. Với cơ cấu van một chiều thì dầu chỉ chảy theo đường từ xi lanh bơm sang xi lanh tải mà không chảy được từ xi lanh bơm về khoang chứa dầu. Khi chúng ta nâng piston bơm lên, dầu sẽ được rút từ khoang chứa dầu vào trong xi lanh bơm. Còn dầu bên trong xi lanh tải vẫn giữ nguyên, không chảy được về lại xi lanh bơm. Quá trình cứ như vậy lặp lại nhiều lần thì dầu sẽ được bơm càng lúc càng nhiều vào xi lanh tải để nâng piston tải lên, đồng thời nâng được vật nặng. Do dầu là chất lỏng không nén được nên con đội có thể chịu được áp lực rất lớn. Khi kết thúc quá trình làm việc để đưa piston tải trở về vị trí ban đầu thì người ta còn bố trí một đường ống nối giữa piston tải và khoang chứa dầu. Ở đây người ta cũng bố trí một van có thể điều chỉnh được. Khi ta mở van thì dầu sẽ chảy từ xi lanh tải trở về khoang chứa dầu và piston tải sẽ hạ thấp xuống vị trí ban đầu. Ngoài ra ở trên đỉnh của piston tải người ta còn bố trí một con vít lớn để có thể điều chỉnh được độ cao của con đội bằng cách xoay con vít này. Vừa rồi là phần trình bày của mình về cấu tạo cũng như hoạt động của con đội thủy lực. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.